Nghệ sĩ Chí Linh có tên thật là Quỳnh Trung Đức. Ông sinh năm 1964 tại Mỏ Cài, Bến Tre. Ông là con trai út trong gia đình với hai người chị nghệ sĩ tài danh là Tài Lương và Tài Linh. Chí Linh bắt đầu sự nghiệp cải lương năm 1978 khi gia nhập đoàn cải lương Sài Gòn 3, nơi mà chị ông, nghệ sĩ Tài Lương là đầu chánh. Ban đầu, ông chỉ được đóng những vai phụ như quân sĩ hay giúp việc bán vé cho đoàn. Nhưng với sự quyết tâm và gàn luyện ông dằn khẳng định mình qua nhiều vai diễn. Năm 1980, ông thi vào lớp đào tạo diễn viên của nhà hát Trần Hữu Trang, được chấm đậu nhờ diễn tiểu phẩm Tìm lại cuộc đời và ca một lớp bài sàn C. Thời điểm ấy, ông có nghệ danh là Trung Đức. Mãi đến năm 1988, khi đi hát ở đoàn Cải Lương Cũ Long Một, ông mới lấy nghệ danh là Chí Linh, có nghĩa là noi theo ý chí của chị Tài Linh. Cũng ở nơi đây, ông nhanh chóng nổi bật với nhiều vai diễn đa dạng, từ kép mùi kép lẳng đến vai độc. Sau này, ông chuyển sang cộng tác với đoàn tuần cổ Quỳnh Long, nơi ông được những nghệ sĩ gạo cội như Hữu Huệ, Bạch Mai đào tạo thêm về tuần cổ và trở thành anh kép không thể thiếu trong nhiều vở diễn nổi tiếng như Cao Quân Bảo trong tuần Lưu Kim Đính giải giá Thọ Châu, Triệu Tử Long trong Về Đất Kinh Châu, Vua Anh Tôn trong Sử Án Phi Giao, Châu Ngọc Long trong Tam Đả Châu Ngọc Long, Lục Thắc trong Mai Trắng Xê Duyên, Mường Tha trong ngũ biến báo phu cù và nhiều vở tuần khác. Nghệ sĩ Chí Linh còn cộng tác với nhiều đoàn khác và tham gia thu âm quay video các vở cải lương được xem là kinh điển. Hiện tại, ở tuổi ngoài 60, với tình hình sân khấu cải lương hiện nay gặp nhiều khó khăn, ông và vợ vẫn không ngừng theo đuổi đam mê và cống hiến cho nghệ thuật cải lương. Với sự cố gắng duy trì một sân khấu cải lương sáng đèn, một sân khấu tuần cổ hoàn chỉnh, chỉnh chu về mặt kịch bản tạo môi trường cho những nghệ sĩ trẻ có cơ hội phát huy mang tên chí linh văn hà